Chào tất cả mọi người, hiện tại thì Trường đang tại Acne Studio ha. Đây là cơ sở thứ hai của trường. Thì hôm nay sẽ chính thức khai trương vào ngày 15 tháng 4. Thì Acne Studio có địa chỉ số 10 đường số 8 Hà Đô Sentosa, 118 đường 3 tháng 2, phường 12 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh. Thì với Acne Studio chúng tôi không chỉ đơn thuần là trị mụn chuẩn y khoa và điều trị sẹo rỗ bằng công nghệ cao, mà sẽ còn là nơi để các bạn có thể chữa lành, chăm sóc da và duy trì cũng như nâng tầm nhan sắc với rất là nhiều công nghệ được đầu tư ha. Thì tất cả những cái gì mà by BMG sẽ được bảo chứng bằng khoa học, lâm sàng và công nghệ cao. Mọi người cùng tham quan ha cơ sở của Acne Studio.